Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Anime Wiki. Trong chương 258 Black Clover, thanh niên máu liều nhiều hơn máu não, bạn học sinh nhưng body phụ huynh Asta đã quyết định thực hiện một khế ước với ác ma. Nội dung của khế ước đó là Asta sẽ đánh đổi một phần cơ thể để đổi lấy thứ được ác ma bên trong cậu gọi là sức mạnh thực sự của hắn, không cưỡng lại được sự thèm thuồng. Asta thẳng thắn khẳng định, cả thân thể này của em anh lấy đi cũng được, chứ đừng nói là lấy một phần cơ thể. Sau khi khế ước được thực hiện, cánh tay phải của Asta đã bị biến đổi. Thứ sức mạnh cậu nhận được là gì thực sự khiến fan hâm mộ đứng ngồi không yên. Dường như đó là một bản nâng cấp của triệt ma pháp khi cũng như hắc hình, không mang lại hiệu ứng búp thể lực hay hồi phục các vết thương. Cánh tay này cũng không gia tăng độ cơ động trong trận chiến, mà chỉ tập trung búp hiệu ứng trong các đòn tấn công bằng tay phải cho Asta. Khi chỉ cần một cú vẫy kiếm, quả cầu cô động trọng lực của Dante đã tan biến. Đó cũng là những hình ảnh ở cuối chương 258. Ngày hôm nay hãy cùng Anime Wiki đi vào chi tiết từng diễn biến trong chương 259, một chương rất hay, để cùng nhau thảo luận về khế ước của Asta, về thất bại của Dante và những điều hay ho khác của Black Clover tuần vừa rồi nhé anh em. Mở đầu của 259 là phần còn lại của cuộc nói chuyện giữa Asta và Kun. Vậy là khác với những gì chúng ta mong đợi, Asta sẽ chỉ có 50 giây để sử dụng sức mạnh mới. Lý giải cho điều đó, Kun nói rằng nước trong quá thì không có cá, men mạnh quá thì không ai coi. Đấy là tớ chém gió thế thôi. Nguyên văn câu nói của Kun là như thế này: sau khi ta truyền sức mạnh vào cánh tay phải của ngươi thì nó đã không còn như trước nữa. Nó đã có sức mạnh riêng của nó, thế nên cơ thể ngươi chỉ chịu được trong vòng 50 giây thôi. Chỉ một câu nói vỏn vẹn vài chục từ của Kun, nhưng nó mang đến rất nhiều thông tin thú vị, khai sáng đầu óc cho Asta và cả tớ. Đầu tiên, một lần nữa Tabata đang giới hạn sức mạnh của Asta. 10cm 50 giây là không quá ngắn nếu Asta biết sử dụng đúng người đúng thời điểm. Khi sở hữu hắc hình, Asta cũng chỉ sử dụng nó trong những trường hợp cần thiết. Về lâu dài, não cơ mới dần vượt qua giới hạn và kích hoạt được nó nhiều lần trong một ngày. Nhưng liệu với thứ sức mạnh thực sự của ác ma kia, để làm được điều đó, Asta có phải tiếp tục trao thêm nhiều phần cơ thể nữa? Nhìn thẳng vào bản chất của cuộc trao đổi lần này, thì một cánh tay đổi lại chưa được một phút sung sướng của cuộc đời, liệu nó có quá đắt đỏ không? Giờ đây cánh tay đó không chỉ đơn thuần đã thuộc về ác ma, mà nó sẽ hoạt động như một nơi chứa sức mạnh của hắn. Nói cách khác, cánh tay của Asta đã biến thành một vũ khí giết người, khi sở hữu riêng cho nó sức mạnh khủng khiếp làm tiền đề để não cơ thực hiện những pha lộn cái bàn sau này. Thứ hai, trong cuộc nói chuyện của Kun chúng ta cũng hiểu được tại sao cần phải có một khế ước, bởi hắn cần một phần cơ thể của vật chủ để truyền sức mạnh vào. Trong trường hợp này, cánh tay phải là nơi phù hợp nhất để Asta phát huy tối đa sức mạnh đó. Kun có nhắc đến thứ được gọi là giới hạn của cơ thể. Khi cơ thể con người bất ngờ tiếp nhận một lượng sức mạnh quá lớn, sẽ dẫn đến tình trạng quá tải, nhẹ thì tẩu hỏa nhập ma, mà nặng thì sẽ ngay lập tức phát nổ. Đó là logic thường thấy của anime shonen. Nếu nghĩ đến điều đó thì 50 giây duy trì đã là quá dài. Trong trường hợp của Asta, chúng ta cũng tự đặt ra một câu hỏi sẽ ra sao nếu Asta đánh đổi thêm nhiều phần cơ thể nữa. Cậu sẽ nhận được nhiều sức mạnh hơn và duy trì được nó lâu hơn chăng? Mới chỉ một cánh tay, Kun đã khẳng định Asta mạnh hơn Yami. Vậy não cơ sẽ mạnh đến mức nào nếu trao đi nhiều phần cơ thể hơn, vượt qua Juros thời kỳ hoàng kim, hay thậm chí là cân cả dàn đội trưởng Clover? Và điều quan trọng nhất chúng ta nhận ra trong cuộc nói chuyện lần thứ hai giữa Asta và Kun, đó là hắn thực sự rất mạnh. Sức mạnh đó lớn đến mức Kun tự tin đối đầu với thanh niên bất tử Dante, kẻ nhận được 80% sức mạnh từ ác ma cao cấp. Và với chỉ một cánh tay, hắn đã khẳng định mạnh hơn Yami, đoàn trưởng mạnh nhất vương quốc Clover. Thực sự sẽ không ai muốn ác ma bí ẩn này là kẻ thù đâu anh em ạ. Cụm từ giới hạn cơ thể cũng khiến tớ liên hệ đến trạng thái hắc hình của Asta. Trong trận chiến tại vương quốc Hurt cũng như màn thể hiện của Tam Hoang, chúng bằng cách nào đó có thể kích hoạt và duy trì hắc hình rất lâu so với Asta. Dante gần như duy trì hắc hình từ đầu trận chiến đến giờ. Vì thế rất có thể cũng vì cái giới hạn này khiến Asta không thể làm được như vậy. Xét về sức mạnh vật lý, Asta cũng thuộc hàng trâu chó nhất series. Xét về độ dai, thể lực của Asta đủ duy trì từ đầu đến cuối trận đại chiến với tộc Elf. Nhưng có một điểm khác biệt lớn giữa Asta và phần còn lại của Space, đó là cậu không tàn ác và mất hết nhân tính như chúng. Khi Dante nhận ra Asta cũng là một vật chủ ác ma, hắn đã nói cậu là một trường hợp kỳ lạ. Dù là một vật chủ nhưng không giải phóng sức mạnh ác ý, giận dữ, căm ghét, báo thù hủy diệt, và sau đó là quyết định đánh thức thứ cảm xúc thực sự ấy trong cậu, để rồi Asta tiến vào trạng thái hắc hình cấp 2 trong vô thức. Từ những điều đó, tôi nghĩ rằng rất có thể chính lòng tốt của Asta đang trở thành rào cản để cậu nhận và duy trì sức mạnh của Kun, kể cả cánh tay phải kia và trạng thái hắc hình. Có nghĩa là nếu Asta muốn khai thác tối đa được sức mạnh ấy, cậu phải bỏ đi lòng tốt, tinh thần nhân đạo bấy lâu nay, để thay vào đó là hận thù hủy diệt, bởi vốn dĩ đó là bản chất của một ác ma. Quay trở lại với chương 259, đối với Asta, ở thời điểm này chỉ cần 50 giây là quá đủ để lên đỉnh. Nếu không có nó, cậu chỉ có thể đứng nhìn Yami,
Sau đó lần lượt là các senpai bị Dante bắt đi làm harem. Nắm chặt thanh kiếm, Asta tiến thẳng về phía Dante. Ở chiều ngược lại, thủ lĩnh Tam Hoàng đã cảm nhận được sự khác biệt trong Asta. Hắn tỏ ra cảnh giác hơn với những đòn tấn công của não cơ, liên tục duy trì khoảng cách an toàn, để rồi đi đến quyết định tạo thêm 2 cánh tay nữa từ nhục thể ma pháp, 4 tay 4 kiếm, chính thức nghênh chiến với 2 sư trò nhà Chầu Đen. Quan sát màn lột xác của Asta, Miden nhận ra cánh tay phải kia đã gia tăng sức mạnh của triệt ma pháp, và nó chính là mắt xích quan trọng nhất để kết thúc trận chiến này. Từ đó trong mây bừng nắng hạ, mặt trời triệt ma pháp trói qua tim, cơ hội chiến thắng ở ngay trước mắt. Một mặt Miden động viên Asta cho Dante thấy thế nào là lễ độ, mặt khác anh quyết định cũng sẽ dồn toàn lực khô máu và tìm cách tạo cơ hội cho thằng đệ dứt điểm kẻ địch. Trong khung hình này chỉ là một khoảnh khắc nhỏ, nhưng lần đầu tiên Tabata cho chúng ta chiêm ngưỡng mặt trên cánh tay quỷ của Asta. Nếu ở phần bắp tay là những đường chạy như cơ bắp, thì ở phần nắm đấm nó có những hoa văn tương tự như hoa văn khế ước của Dante, và cũng giống như hoa văn trên chiếc băng rôn trước đó của Asta. Trước đây tớ từng đưa ra nhận định rằng những hình ảnh này là ẩn ý của Tabata về những sức mạnh mới của Asta liên quan đến ác ma sau thảm Skip, và giờ đây nó đã chính xác. Cùng lúc đó ở bên ngoài, các thành viên Hắc Bộc Ngưu đang chăm chú theo dõi trận chiến. Finro vẫn không ngừng toát mồ hôi hột, đảo mắt theo từng chuyển động của hai người đồng đội. Yami và Asta mỗi người một cách chiến đấu rất ngẫu hứng, nhưng đã tạo nên màn song kiếm hợp bích vô cùng ăn ý. Và dù đối diện với nguy cơ ăn chuối xanh bất cứ lúc nào, nhưng họ đang hưng phấn hơn bao giờ hết. Từ đầu trận chiến đến giờ, đây cũng là giây phút vui vẻ nhất của cặp thầy trò này. Ở bên kia chiến tuyến, Dante cũng thế, hắn liên tục cười to, vừa phòng thủ vừa tấn công. Cũng giống như Vanica, Dante luôn khao khát được đối đầu với những kẻ mạnh. Nhưng trong trận chiến này, thứ hắn đang đối đầu không phải là một thứ sức mạnh bình thường. Hắn vẫn đang nỗ lực quay tay bằng 4 cánh để vừa chống đỡ vừa tấn công Asta và Yami. Trong cơn phê pha, Dante đã tìm được cách đánh văng và dùng những bó cơ để cướp lấy triệt quỷ kiếm từ Asta. Chỉ còn 8 giây để duy trì sức mạnh, Asta lập tức chịu hồi túc magic kiếm rồi triệt ma kiếm, nhưng nó tiếp tục bị Dante cướp trên dần mướp. Một khả năng rất bá đạo của nhục thể ma pháp, nó không những cho phép thanh niên bệnh hoạn này hồi phục không giới hạn, mọc thêm tay chân, mà còn co giãn được các chi như Luffy. Bên cạnh đó, hắn dường như mẫn cảm với triệt quỷ kiếm khi tiếp xúc với chúng một cách bình thường như cân đường hộp sữa, và chẳng có dấu hiệu bị hút mana. Tabata cần giải thích thêm cho chúng ta hiện tượng kỳ lạ này ở những chương sau. Sức mạnh có hack game của Dante tiếp tục giúp hắn sống sót ở lần thứ 7 liên tiếp Yami thổi bay cơ thể. Tức là Miden đã có thể giết chết kẻ đang kích hoạt 80% sức mạnh ác ma tới 7 lần. Quá ghê gớm anh em ạ. Cùng lúc đó chỉ còn 3 giây rồi 1 giây để Asta kết thúc trận chiến. Trong tình trạng 3 thanh tuyệt kỷ kiếm đều đã bị tước đoạt. Những tượng kèo này xử lý kiểu gì cũng đi vào lòng đất. Thì đúng lúc đó Yami cắn móng tay, nhưng rồi không chút đắn đo, đặt chọn niềm tin và của cải vật chất, trao cho Asta thanh kiếm chưa trả góp xong. Sau khi cầm thanh kiếm, luồng hắc khí từ cánh tay của Asta nhanh chóng bọc kín nó, và trước sự bất ngờ của toàn thể đồng đội, Asta hạ gục Dante trong khúc nhạc của biệt đội anh da đen khiên quan tai. Trong khung hình này có cảm giác như Asta không chỉ đơn thuần triệt tiêu ma pháp đối thủ, mà đã thổi bay toàn bộ ma pháp ra khỏi cơ thể Dante. Khi mà vừa dính phải nhát chém thì ngay lập tức Dante trở lại trạng thái con người. Tớ từng nhắc đến việc nữ hoàng phù thủy nói về bản chất của triệt ma pháp, đó là những luồng hắc khí triệt tiêu mana khi tiếp xúc với ma pháp hoặc con người. Trong trường hợp cắm kiếm vào con người, hắc khí sẽ từ từ lan ra khắp cơ thể người đó. Với Dante, hiệu ứng ấy mạnh đến mức xảy ra gần như ngay lập tức. Trên người hắn là một vết sẹo có vùng xung quanh loang lổ như hắc khí bám vào cơ thể. Chả biết là có nguyền rủa không nữa anh em ạ. Chương 259 kết thúc bằng hình ảnh Asta cầm thanh kiếm đã bị rỉ sét, còn Miden với khuôn mặt vô cảm như mọi khi. Anh chắc không biết nên vui hay buồn trong hoàn cảnh này, khi kẻ địch thì đã bị hạ gục, còn kiếm thì là bị thằng đệ làm thành thứ không khác gì một thanh sắt cun. Thất bại của Dante trong trận chiến lần này thực sự rất bất ngờ, nhưng khi nhìn lại thì đó là kết quả của một quá trình dài hắn sai lầm và quá ngạo mạn về sức mạnh bất bại của bản thân. Chúng ta từng nghĩ hắn có một mưu đồ gì đó sâu và xa khi trước time skip đã quyết định không tấn công Clover mà chỉ cử Zenon đi úp sọt 3/4 diện tích vương quốc Diamond bởi lý do cần thời gian để chuẩn bị hoặc được chuẩn bị. Ở thời điểm đó, Clover vừa trải qua trận đại chiến với Elf, lực lượng suy yếu, ma pháp vương bị teo nhỏ, đất nước rất cần thời gian để hồi phục. Hơn nữa nhóm Asta lúc đó còn rất yếu, Yami cũng chưa học được Mana Zone, nên lúc đó Space tấn công chắc chắn sẽ chiến thắng. Chúng dễ dàng bắt được cả Miden lẫn William rồi ra về thảnh thơi như đi dạo, nhưng Dante không nghĩ như vậy. Chưa hết, trong trận chiến ở biên giới Space, Dante tiếp tục mắc phải một sai lầm nữa, đó là quá coi thường đối thủ, để rồi tiết lộ từ rất sớm kế hoạch con đường địa ngục trước hiệp hội con cưng của Tabata, khiến họ đề cao phòng bị đẩy vào tình thế không còn gì để mất, để rồi vượt qua hàng ngàn lần giới hạn chiến đấu và giành chiến thắng. Chắc hẳn sau thất bại này, Dante cần có một buổi nói chuyện nghiêm túc với Lucifer về vấn đề ngạo mạn và thích chém gió của mình.
Những diễn biến gần đây của Black Clover đang tập trung khai thác về mối quan hệ giữa Asta và Akma. Dù Dante thất bại, nhưng phần còn lại của câu chuyện sẽ vẫn rất khó đoán. Tabata chắc chắn vẫn hướng sự chú ý của chúng ta về Space, nơi xảy ra trận chiến cuối cùng. Trong phần spoiler chương 260, Zenon từ kim sắc nhật xuất đang trên đường trở về đã tấp té sương sương qua biên giới Space và bắt gặp nhóm Asta đang bắt nạt đại ca ca của hắn, hứa hẹn một trận chiến tiếp theo sẽ nổ ra. Có một sự tương đồng không hề nhẹ giữa trận chiến lần này với trận bạch dạ man nhãn lúc trước. Ngày đó Fuegoleon vì bị tập kích bất ngờ đã mất một cánh tay, trọng thương và mất tăm hơi xuyên suốt trận chiến với Tam Nhãn. Lần này kịch bản tương tự diễn ra khi người thế vai anh là William. Patry bản thân là boss đã bung hết sức mạnh ra giao chiến ngang kèo với Yami từ rất sớm. Lúc đó Asta đã can thiệp và tạo ra màn kết hợp ăn ý khi góp phần đánh bại Patry. Sau đó đồng đội của hắn từ đầu xuất hiện, giao chiến vài ba đường cơ bản với các đoàn trưởng. Lần này cũng từ rất sớm, boss bự Tam Hoàng Dante giao chiến ngang kèo với Yami, bị màn liên thủ của Asta và Miden hạ gục. Rồi Zenon xuất hiện ứng cứu Dante trong tình trạng cả Yami và Asta đều đã kiệt sức. Rất có thể một lần nữa kịch bản lặp lại, các đoàn trưởng sẽ xuất hiện và cứu được nhóm Hắc Bộc Ngưu. Dante chính thức thất bại trong cuộc đua đường tình lẫn đường đời trong trận chiến này khi về Space với thương tích đầy người. Đó là những dự đoán hợp lý nhất tôi có thể đưa ra vào lúc này. Chơi với Tabata càng não lắm anh em ạ. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki nhé.